mưa xuống, nước chỉ nhát là 9-10 mưa tháng nữa thôi. Không có dọn chỗ để xe được. Đây là làng sen, làng sen của Hòa Đồng. Đấy nữa mặt nó không? Sao kìa anh? Đúng, ké quá rồi. Nước này câu cũng ngon, nước này để xuống bắt hờ. Lâu cái nó đô lên đấy. Không, nó nói anh đi rồi đâu chứ. Lâu nhanh rồi. Lâu này mới bơ bơ.